Trang tin hay 24 giờ xin chào các bạn, hãy cùng mình tìm hiểu các thông tin sau nhé. Video này chúng ta sẽ tìm hiểu 3 nội dung tiếp theo nữa nhé. 1. Thức ăn tẩy độc siêu nhất. 2. Những loại quả tưởng mát hóa nóng. 3. 4 bài thuốc hỗ trợ trị bệnh sốt xuất huyết. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu đi vào tìm hiểu nhé. Nội dung đầu tiên trong video này chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về thức ăn tẩy độc siêu nhất. Dưới đây là vài loại rau quả có công hiệu thúc đẩy bảo vệ gan, bài độc và giải trừ táo bón để bạn tham khảo. Khoai lang. Khoai lang chứa xơ mềm dễ tiêu hóa, thúc đẩy nhu động đường ruột, trợ giúp bài tiện. Cách ăn ngon nhất là nướng, ngọt liệm khoái khẩu. Đậu xanh. Đậu xanh có công hiệu thanh nhiệt giải độc, trừ thấp lợi tiểu, tiêu thử giải khát. Uống nhiều canh chè đậu xanh có ích cho bài độc và chống sưng. Tuy nhiên, không nên ninh đậu xanh quá lâu, để tránh phá hỏng axit hữu cơ và vitamin mà giảm tác dụng. Yến mạch. Yến mạch nhuận trường thông tiện, thúc đẩy phân có thể tích lớn và tăng phần nước, phối hợp chất xơ thúc đẩy nhu động đường ruột, phát huy tác dụng thông tiện bài độc. Yến mạch đã hấp chín xay ra nước cốt làm thức uống là cách chọn hay. Khi xay cũng có thể thêm các vật liệu khác như táo tây, nho khô, dinh dưỡng lại càng thúc đẩy bài tiện. Bo bo. Bo bo thúc đẩy tuần hoàn máu và chuyển hóa nước trong cơ thể, phát huy hiệu quả lợi tiểu tiêu thủng, trợ giúp cải thiện béo phì thể thủy thủng. Bo bo sau khi nấu như trực tiếp bằng nước, thêm vào ít đường tùy khẩu vị, là thức ăn bổ dưỡng thiên nhiên làm trắng da niêm. Hạt kê. Hạt kê không chứa cám, sẽ không kích thích thành ruột, thuộc loại chất xơ ôn hòa, dễ được tiêu hóa, vì vậy thích hợp dùng phối kết để bài độc. Cháo hạt kê rất thích hợp sổ độc, có công hiệu thanh nhiệt lợi tiểu, dinh dưỡng phong phú, cũng giúp làm trắng da. Gạo lứt. Gạo lứt bảo lưu lớp cám, giàu chất xơ, có tác dụng hút nước và chất béo, cũng như tạo cảm giác no tương đối, điều tiết đường ruột, trợ giúp bài độc. Mỗi sáng và tối dùng một chén cháo gạo lứt hoặc 1 ly gạo lứt đậu nành là phương pháp bài độc tốt. Lớp cùi của gạo lứt có 20 chất kháng oxy hóa đậu đỏ, tăng nhu động đường ruột, giảm táo bón, thúc đẩy bài niệu. Trước khi đi ngủ cho đậu đỏ vào nồi cơm điện nấu chín, sáng hôm sau dùng nước đậu đỏ không đường, có hiệu quả thúc đẩy bài độc. Cà rốt. Cà rốt trợ giúp cải thiện táo bón, cũng chứa nhiều beta-carotene, trung hòa độc tố. Cà rốt tươi hiệu quả bài độc tốt hơn, bởi nó giúp thanh nhiệt giải độc, nhuận trường thông tiện, xay ra nước cốt thêm mật ong, nước cốt chanh, vừa uống ngon vừa giải khát, cũng giúp ích bài độc. Củ mài. Củ mài giúp điều tiết hệ tiêu hóa, giảm tích tụ chất béo dưới da, tránh béo phì, hơn nữa tăng cường chức năng miễn dịch. Ăn sống hiệu quả bài độc tốt nhất, củ mài gọt vỏ và khóm thái hạt lựu, cùng xay ra nước để dùng, có công năng kiện vị. Măng tây. Măng tây chứa nhiều chất dinh dưỡng, chứa asparagine và kali có tác dụng lợi tiểu, giúp bài ra phần nước thừa trong cơ thể, giúp ích bài độc. Củ hành. Củ hành thúc đẩy nhu động đường ruột, tăng cường khả năng tiêu hóa, hơn nữa chứa nhiều sulfur, tình trạng kết hợp với protein tốt nhất, rất có ích đối với các tạng phủ, vì vậy trợ giúp bài độc. Nấu một nồi canh với củ hành là chính, thêm rau dầu xơ như bông cải, cà rốt, rau cần giúp phân giải độc tố tích lũy trong cơ thể, trợ giúp bài tiện. Củ sen. Tác dụng lợi tiểu của củ sen, giúp thúc đẩy chất bã nhanh chóng được bài ra mà làm sạch máu. Củ sen thích hợp dùng ăn sống lẫn chín. Củ sen xay ra nước, có thể nêm ít mật ong dùng uống trực tiếp, cũng có thể sắc nước, nêm ít đường, dùng uống lúc ấm. Củ cải. Củ cải có hiệu quả lợi tiểu rất tốt, chứa chất xơ cũng thúc đẩy bài tiện, giúp ích giảm béo. Nếu dùng củ cải với mục đích sổ độc thì thích hợp ăn sống, có thể dùng với phương thức xay ra nước cốt, trộn gỏi, món xà lách. Tần ô. Tần ô chứa nhiều vitamin A, bảo vệ tạng gan, giúp bài độc trong cơ thể. Tần ô cùng các rau quả như cà chua, cam, cà rốt, bưởi, táo tây chế thành thức uống cũng là cách chọn hợp lý. Lá khoai lang. Lá khoai lang chứa xơ mềm, không đắng chát, dễ có cảm giác no, lại thúc đẩy nhu động đường ruột, dự phòng táo bón. Lá củ cải. Lá củ cải chứa nhiều vitamin và chất xơ, có tác dụng thúc đẩy thèm ăn, cải thiện đường ruột, cũng cải thiện táo bón. Lá củ cải tươi rửa sạch để ráo, xay ra nước cốt, thêm một ít mật ong rồi dùng thường xuyên giúp bài độc và bảo vệ sức khỏe. Sữa chua. Sữa chua chứa nhiều adiophilus, cải thiện táo bón, ổn định đường ruột. Những độc tố vốn tích tụ trong đường ruột, dưới tác dụng của agidophilus, cũng trở nên dễ bài ra. Tốt nhất dùng sáng tối lúc bụng đói, tăng cảm giác no, giảm lượng hấp thu của bữa ăn sáng và tối. Giấm. Giấm có ích cho cơ thể chuyển hóa các chất, giúp bài ra chất toan trong cơ thể, tiêu trừ mỏi mệt, còn có hiệu quả lợi tiểu thông tiện. Sau mỗi bữa ăn sáng và tối,
hớp một ngụm giấm, lượng vừa. Cà chua. Cà chua là thực phẩm siêu hạng chứa lycopene, giúp ức chế sản sinh gốc tự do, dự phòng tế bào đột biến. Bên cạnh chứa nhiều axit citric và axit malic, giúp thanh nhiệt giải độc, bảo vệ gan, lợi tiểu, đối với cải thiện say rượu rất hiệu quả. Chanh. Chanh có chứa flavonoid, giúp tiêu diệt nhiều mầm bệnh, hơn nữa chứa nhiều axit citric và tinh dầu chanh, giúp tăng hàm lượng men gan, tăng tốc phân giải các hóa chất gây ung thư, loại bỏ chất bã và độc tố tích tụ trong gan. Mận. Đông y hiện đại cho rằng mận có công hiệu thanh can, sinh tân, lợi tiểu, giúp cải thiện các chứng hao thể dịch, dễ khát, tiểu ích, chán ăn, xơ gan cổ trướng, ngộ độc rượu. Dưa hấu. Dưa hấu chứa nhiều nước và fructose, nhiều loại vitamin, khoáng tố và axit amin, ngoài việc cải thiện trúng thử phát sốt, vã nhiều mồ hôi. Miệng khát, tiểu ích, tiểu vàng đậm ra, người bị viêm khoang miệng, đại tiện ra máu, ngộ độc rượu đều thích hợp dùng nhiều, hiệu quả thấy rõ. Khế. Đông y cho rằng khế có công hiệu thanh nhiệt giải độc, sinh tân lợi tiểu, thích hợp dùng cho các chứng ho phong nhiệt, nhức răng, lở loét khoang miệng. Sỏi đường tiểu, ngộ độc rượu, bí tiểu nhất là đối với người bệnh ung thư đang tiến hành xạ trị, dùng nhiều khế có hiệu nghiệm phòng vệ niêm mạc tổn thương. Mía. Mía có công hiệu thanh nhiệt nhuận phế, sinh tân giải khát, lợi tiểu thông tiện, giải độc rượu, trừ hôi miệng, giúp cải thiện trào ngược, nôn ói, say rượu. Bưởi. Bưởi chứa rất nhiều xơ, thúc đẩy nhu động đường ruột, có công hiệu thông tiện sạch ruột, cũng như làm giảm cholesterol, dự phòng cảm mạo, loại đi hơi thối trong ruột, giải độc rượu. Chuối. Nghiên cứu cho thấy, chuối chứa kháng sinh tự nhiên, ức chế vi khuẩn sinh sôi, tăng acidophilus trong ruột, tăng vi khuẩn có ích, thúc đẩy nhu động đường ruột, giúp thông tiện bài độc. Đông y cho rằng chuối bài trừ nhiệt độc, an định thần kinh, cải thiện bệnh nhiệt phiền khát, trị và táo bón. Nội dung thứ hai chúng ta tiếp tục tìm hiểu đó là những loại quả tưởng mắc hóa nóng. Trái cây được các chuyên gia dinh dưỡng khuyên dùng vì chứa nhiều sinh tố, khoáng chất có lợi cho sức khỏe. Nhưng tùy vào cách dùng, lượng dùng mà trái cây có thể chuyển hệ từ mát sang nóng. Quả vải, theo giáo sư Đỗ Tất Lợi, tác giả cuốn sách Những cây thuốc và vị thuốc Việt Nam thì, trái vải tính bình. Ăn vào đẹp dung nhan, nhưng theo Mộ Hy Ung và Hoàng Cung Tú, nếu ăn nhiều sẽ phát nhiệt, chảy máu cam. Vì thế, khi dùng trái vải nên dùng trong khoảng 7-8 quả, không nên cho rằng đây là thuốc dưỡng nhan mà ăn quá nhiều. Quả nhãn, cùng họ với trái vải có trái nhãn. Đây là loại trái cây thơm ngon, nhiều người cho rằng trái nhãn nóng, ăn nhiều dễ bị nổi mụn. Thực chất trái nhãn không mát không nóng tính bình. Tuy nhiên, nếu ăn cả bịch nhãn một lúc thì từ tính bình sẽ chuyển sang nhiệt ngay. Nếu mất ngủ hãy ăn nhãn, chừng 10 đến 15 trái sẽ thấy dễ ngủ và không thức giấc nửa đêm vì ác mộng. Cần nhớ, liều thuốc này chỉ hiệu quả với những ai chấm mất ngủ mà thôi. Quả xoài, xoài thường bị cho là nóng, nhưng theo Đông y thì xoài có tính bình. Tuy nhiên, với những quả xoài cát hòa lọc chín mọng ngọt ngào, nếu ăn nhiều sẽ sinh nhiệt. Trẻ em ăn nhiều cũng bị nổi mụn, rôm sảy. Những người làm việc trí óc nên dùng xoài chín vì có công dụng bổ trí não. Quả xoài xanh như xoài tượng ăn với nước mắm đường chứa nhiều sinh tố C. Vì vậy, mùa nắng nóng ăn xoài xanh sẽ phòng từ xa cảm cúm. Có người cho rằng, ăn bất kỳ loại quả xanh nào mà uống nước đá lạnh sẽ bị tiêu chảy. Lương y Đinh Công Bảy Hội Dược liệu thành phố Hồ Chí Minh giải thích, trái xanh, non chứa nhiều chất chát, khó tiêu, lại uống nước lạnh nên dễ bị đau bụng, sình bụng. Đây là cách ăn uống không hợp vệ sinh, cần loại bỏ. Quả mận, mận chứa nhiều caroten khi vào cơ thể sẽ chuyển hóa thành vitamin A rất tốt cho mắt. Thêm vào đó, trong hạt mận cũng chứa nhiều chất dinh dưỡng cần thiết cho cơ thể như protein, chất béo, phosphor, sắt, kali có tác dụng thanh nhiệt giải độc. Tuy nhiên, không nên lạm dụng, ăn quá nhiều loại quả này bởi mận có tính nóng, ăn nhiều sẽ khiến cơ thể bị nóng trong có thể gây phát ban, bụng nhọt, nhất là đối với những người cơ địa có tính nhiệt. Quả đào, có hàm lượng sắt rất phong phú, ngoài ra còn có protein, đường, kẽm, pectin thích hợp với người bị bệnh thiếu máu. Pectin trong đào có lợi cho đường ruột nên ăn đào có thể phòng tránh táo bón. Tuy vậy, đào cũng có thể sẽ gây ra bệnh tiêu chảy và một số bệnh đường ruột cấp tính khác nếu ăn quá nhiều. Quả ổi, ổi là loại trái cây được phụ nữ ưa thích vì vị thơm ngon của nó. Tính tình nóng mát của ổi phụ thuộc vào giống. Loại ổi Thái, ổi xá lị nhiều nước, ít ngọt, vị chua tính mát, nhưng nếu ăn cả vỏ sẽ có nguy cơ bị tác dụng phụ, táo bón. Quả ổi sẽ ngọt nhưng ăn nhiều cũng bị nóng. Có vị chua chua ngọt ngọt là trái dâu da, đây là trái thanh nhiệt,
dùng vào mùa hè rất tốt vì giúp tăng cường đề kháng, tránh được cảm cúm. Quả na, trong các loại trái cây vị ngọt liệm còn có trái na, hay còn gọi là mãng cầu. Vị ngọt này cùng với thân hình tròn lẳng, chắc thịt là nguyên nhân gây nóng cho những ai yêu thích nó. Cùng họ với na còn có mãng cầu xiêm, vị chua chua, ngọt ngọt, có tác dụng thanh nhiệt. Tuy nhiên, mãng cầu xiêm ít được ăn tươi nuốt sống mà thường làm sinh tố hoặc dầm sữa. Nếu muốn mãng cầu xiêm không đổi tính thì lượng đường, sữa kèm vào không nên quá nhiều. Vú sữa, trái vú sữa ướp lạnh ăn ngọt thơm, mát miệng nhưng nóng. Vì vậy, không nên ăn nhiều, khi ăn vú sữa còn phải tránh xa phần vỏ, vì nếu ăn phạm sẽ bị táo bón do có chứa nhiều chất chát. Trong dàn trái cây ngoại nhập thì chỉ có lê là mắc nhờ vị chua và chứa nhiều nước, còn nho và táo có tính bình. Nếu người đang nổi mụn, lỡ miệng thì nên chọn lê thay vì nho, táo. Người ta thường cho rằng các loại trái cây thơm ngon như sầu riêng, mít nóng. Thực chất, những trái này tuy thuộc loại nóng tính nhưng cũng không nóng đến mức ăn vào nổi mụn, nổi ghèn, trừ khi ăn quá nhiều. Và cuối cùng là nội dung về 4 bài thuốc hỗ trợ trị bệnh sốt xuất huyết. Bệnh sốt xuất huyết Dengue là bệnh truyền nhiễm và được truyền từ muỗi Aedes aegypti, muỗi vằn mang virus Dengue. Y học cổ truyền tham gia điều trị bệnh ở giai đoạn bệnh độ 1 và độ 2 và giai đoạn phục hồi sau khi mắc bệnh. Dưới đây là 4 bài thuốc hỗ trợ trị bệnh sốt xuất huyết. Bệnh sốt xuất huyết cô quanh năm, phát triển nhiều đầu mùa mưa. Sốt xuất huyết là một bệnh truyền nhiễm do muỗi vằn truyền virus Dengue từ người bệnh sang người lành. Đông y Việt Nam xếp bệnh sốt xuất huyết vào nhóm ôn bệnh và ôn dịch vì có tính lây lan thành dịch. Nhiệt độc từ phần vệ, qua phần khí vào phần dinh rồi phần huyết, gây nên các giai đoạn bệnh từ nhẹ đến nặng khác nhau như giai đoạn nhiệt độc vào phần vệ, phần khí, triệu chứng sốt cao rất nhanh, mệt mỏi, đau người, đau đầu, mắt đỏ, rối loạn tiêu hóa. Giai đoạn nhiệt độc vào phần dinh, phần huyết, ngoài triệu chứng trên, nếu nhiệt vào lạc, có thể gây xuất huyết dưới da ban chẩn nếu vào mạch, gây chảy máu ở trong nông máu, tiêu ra máu. 1. Phân độ bệnh sốt xuất huyết. Bệnh sốt xuất huyết được phân ra làm 4 độ như sau. Độ 1, sốt kéo dài từ 2 đến 7 ngày, kèm theo các dấu hiệu như nhức đầu. Đau người độ 2, dấu hiệu như độ 1, kèm theo có xuất huyết ngoài da, niêm mạc, phủ tạng, nhưng chưa có dấu hiệu sốc. Độ 3, có dấu hiệu suy tuần hoàn, huyết áp hạ hoặc kẹt, mạch nhanh yếu, da lạnh, người bứt rứt, vật vã dương hư. Độ 4, sốt sâu, mạch nhỏ khó bắt, huyết áp không đo được, chân tay lạnh thoát dương. Thuốc y học cổ truyền chỉ được chỉ định điều trị bệnh sốt xuất huyết ở độ 1 và độ 2. 2. Phép điều trị bệnh sốt xuất huyết. Bệnh sốt xuất huyết độ 1 và độ 2 là thanh nhiệt, lương huyết, trị huyết, giải độc, nâng cao thể trạng, kết hợp với nghỉ ngơi và ăn nhẹ dễ tiêu. Bài thuốc trị sốt xuất huyết độ 1 và độ 2. Bài 1, gồm các vị thuốc sau: lá cúc tần 12g, sắn dây củ 20g, có mật 16g, rau má 16g, mã đề 16g, lá tre 16g, trắc bá diệp sao đen 16g, gừng tươi 3 lát. Cách dùng: cho 600ml nước sạch, đun sôi còn lại 300ml, để ấm, uống ngày 3 lần cho người lớn. Phương giải bài thuốc: lá cúc tần có tác dụng hạ sốt, sắn dây thanh nhiệt, cỏ mực cầm máu, rau má nhuận gan, thanh nhiệt, mã đề lợi tiểu. Lá tre có tác dụng hạ sốt, thanh nhiệt, trắc bá diệp giúp cầm máu, gừng tươi kích thích tiêu hóa, chống nôn, ôn vị, giải biểu, giải độc. Các vị thuốc phối hợp với nhau chủ trị bệnh sốt xuất huyết độ 1 và độ 2. Bài 2, gồm các vị: cỏ mực sao vàng 20g, kim ngân 12g, cối xay sao vàng 12g, hoa hòe sao qua 10g, rễ cỏ tranh 20g, sài đất 20g, hạ khô thảo 12g, gừng tươi 3 lát. Cách dùng: cho 600ml nước sạch, đun sôi còn lại 300ml, để ấm, uống ngày 3 lần cho người lớn. Phương giải bài thuốc: cỏ mực chỉ huyết, nhuận huyết là chủ dược, kim ngân thanh nhiệt, giải độc, cối xay lợi tiểu, hạ sốt, giải độc, hoa hòe có tác dụng thanh nhiệt. Cầm máu: rễ cỏ tranh lợi tiểu, hạ sốt, giải độc, sài đất thanh nhiệt, giải độc, hạ khô thảo có tác dụng lợi tiểu, hoạt huyết, thanh can hỏa. Các vị thuốc phối hợp với nhau trong bài thuốc trị sốt xuất huyết độ 1 và độ 2. Bài 3, bài thuốc gồm các vị thuốc sau: cỏ mực 20g, cam thảo 6g, hoạt thạch 12g, mã đề 16g, gừng tươi 3 lát. Cách dùng: giống bài số 1 và 2. Phương giải bài thuốc: cỏ mực có tác dụng trị huyết, nhuận huyết là chủ dược. Cam thảo giải độc, hoạt thạch lợi tiểu, hạ sốt. Mã đề lợi tiểu, hạ sốt và gừng kích thích tiêu hóa, chống nôn, ôn vị, giải biểu, giải độc. Bài 4, lục nhất tán,
Thành phần bài thuốc gồm các vị thuốc sau: hoạt thạch 6 phần, cam thảo 1 phần. Cách dùng: tán thành bột, trộn đều, mỗi ngày 3 lần, mỗi lần 1 thìa cà phê. Khi hết sốt phải ngừng thuốc ngay. Phương giải bài thuốc: hoạt thạch có tác dụng lợi tiểu, hạ sốt. Cam thảo giải độc. Đối với trẻ em bị sốt xuất huyết, còn bú mẹ, cho mẹ uống thuốc, qua mẹ điều trị cho con. Từ 1 đến 5 tuổi, liều bằng 1/3 liều người lớn. Từ 6 đến 13 tuổi, liều bằng 1/2 liều người lớn. Từ 14 tuổi trở lên, liều bằng liều người lớn. Giai đoạn phục hồi: khi bệnh nhân khỏi bệnh sốt xuất huyết dùng bài bổ trung ích khí để bổ khí huyết, kiện tỳ vị, nâng cao thể trạng, phục hồi sức khỏe. Lưu ý: không dùng các loại thuốc có thể gây xuất huyết như aspirin. Ưu tiên dùng phương pháp hạ nhiệt vật lý như chườm, quạt mát, nên dùng hạ nhiệt bằng đông y. Không sử dụng thức ăn, đồ uống có màu đỏ làm che lấp triệu chứng xuất huyết trong bệnh. Các bài thuốc trên chỉ mang tính tham khảo, người bệnh tuyệt đối không tự ý dùng thuốc sẽ rất nguy hiểm, cần có chỉ định của bác sĩ y học cổ truyền. Một số thông tin gửi đến bà con và các bạn. Nếu thấy thông tin hữu ích, mọi người hãy ủng hộ kênh bằng cách ấn nút theo dõi và chọn cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo sớm nhất khi kênh ra video mới nhé. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở video tiếp theo. Chúc mọi người ngày nhiều niềm vui và giữ gìn sức khỏe tốt nhé.